Cuộc chiến giữa thế giới tự do với Đảng Cộng sản Trung Quốc đã đến giai đoạn một mất một còn. Xin kính chào quý vị quay trở lại với chuyên đề Ván cờ Mỹ Trung của Epoch Times tiếng Việt. Nội dung chuyên đề của chúng ta hôm nay có những chủ đề chính như sau. Tại sao Đảng Cộng sản Trung Quốc có tư cách một tập đoàn tội phạm xuyên quốc gia? Lệnh trừng phạt đối với Huawei và TikTok chà thấm vào đâu? Một dự luật kinh thiên động địa. Hoa Kỳ sẽ cắt đứt với Đảng Cộng sản Trung Quốc một khi dự luật được thông qua. Cuộc chiến giữa thế giới tự do với Đảng Cộng sản Trung Quốc đã đến giai đoạn một mất một còn. Lượng lớn đảng viên Đảng Cộng sản Trung Quốc đã đến trung tâm thoái đảng toàn cầu. Đảng Cộng sản Trung Quốc lựa chọn tối hậu nào? Và sau đây là những thông tin chi tiết. Kính thưa quý vị, hôm 1 tháng 10, ngày Quốc khánh Trung Quốc, dân biểu Scott Perry, hạ nghị sĩ Đảng Cộng hòa bang Pennsylvania, đã đề xuất dự luật liệt Đảng Cộng sản Trung Quốc vào danh sách tập đoàn tội phạm xuyên quốc gia. Một khi dự luật được thông qua, Đảng Cộng sản Trung Quốc về mặt pháp lý sẽ tương đương với Đức Quốc xã và các tổ chức khủng bố khác. Tại sao có tư cách một tập đoàn tội phạm xuyên quốc gia? Kính thưa quý vị, ông Scott Perry đã tuyên bố việc nhận thức và xác định danh sách tập đoàn tội phạm xuyên quốc gia là công tác nội bộ của chính phủ. Mục đích là xác định và loại bỏ các tổ chức tội phạm quốc tế đe dọa nghiêm trọng đến lợi ích Hoa Kỳ. Đảng Cộng sản Trung Quốc đã tổ chức và chủ đạo gián điệp Trung Quốc đánh cắp quyền sở hữu tài sản trí tuệ của Hoa Kỳ, tiến hành các cuộc tấn công mạng vào Hoa Kỳ, tham gia các hoạt động gián điệp và buôn lậu một lượng lớn fentanyl vào Hoa Kỳ, làm hại người dân Hoa Kỳ. Đây là những nguyên nhân trọng yếu nhất khiến Đảng Cộng sản Trung Quốc đủ tư cách lập vào danh sách tập đoàn tội phạm xuyên quốc gia. Lệnh trừng phạt đối với Huawei và TikTok chà thấm vào đâu? Một dự luật kinh thiên động địa. Ông Scott Perry nói, chế độ độc tài của Đảng Cộng sản Trung Quốc phải gánh trách nhiệm về tội ác mang tính quốc tế của nó. Hơn nữa, phải đối diện với toàn bộ lực lượng của cơ quan chấp pháp Hoa Kỳ. Đảng Cộng sản Trung Quốc là uy hiếp đối với sự tự do và sinh tồn của Hoa Kỳ. Hoa Kỳ phải sử dụng cả bộ máy chính phủ để chống lại hành vi xấu xa của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Trong nhiều thập niên qua, hành vi xâm lấn và phi pháp của Đảng Cộng sản Trung Quốc đã khiến người dân Mỹ mất đi hàng triệu việc làm, tài sản trí tuệ trị giá hàng tỷ đô la Mỹ và sự độc lập của các tổ chức học thuật. Luật sư nhân quyền Diệp Ninh ngày 2 tháng 10 nhận xét về tác động của đạo luật này rằng đề xuất của dự luật này bản thân nó chính là kinh thiên động địa. Nếu đề xuất này được thông qua, nó sẽ thay đổi toàn bộ đường hướng phát triển của nhân loại. Tác động đối với quan hệ Trung Mỹ là không thể tránh khỏi. Đừng nhìn vào hiện tại, nó chỉ mới bắt đầu. Đây là một bước tiến cực lớn. So với hiện tại, các lệnh trừng phạt đối với Huawei và TikTok chà thấm vào đâu, ông nói. Trước mắt, số người chết do đại dịch viêm phổi Vũ Hán ở Mỹ lên tới khoảng 210.000 người và số người chết trên toàn thế giới đã là hơn 1 triệu người. Virus viêm phổi Vũ Hán thậm chí cũng đã lây nhiễm cho cả Tổng thống và đệ nhất phu nhân Hoa Kỳ. Luật sư Diệp Ninh nói với The Epoch Times rằng sự việc này có ảnh hưởng to lớn đến mức nào, hiện giờ vẫn không biết được. Hai sự việc này lại phát sinh trong cùng một ngày, đó là ngày Quốc khánh của Trung Quốc. Không thể nói rằng đó chính là thiên ý. Nó có thể khiến thái độ của Tổng thống Trump đối với Đảng Cộng sản Trung Quốc càng trở nên cứng rắn hơn. Chính sách o bế của Đảng Cộng sản Trung Quốc trong suốt 70 năm qua của Hoa Kỳ có thể sẽ thay đổi hoàn toàn. Hoa Kỳ sẽ cắt đứt với Đảng Cộng sản Trung Quốc một khi dự luật được thông qua. Kính thưa quý vị, luật sư Diệp Ninh cho rằng Trung Quốc là một quốc gia
mà đảng với quốc gia là một thể. Nếu không cắt đứt triệt để quan hệ Mỹ-Trung, Hoa Kỳ sẽ tương đương cấu kết với một băng nhóm tội phạm và trở thành tòng phạm. Mặt khác, nếu Đảng Cộng sản Trung Quốc bị xếp vào tập đoàn tội phạm xuyên quốc gia, nó sẽ được coi là tổ chức tương tự như Đức Quốc xã và chủ nghĩa khủng bố quốc tế. Theo định nghĩa này, tất cả các hình thức đấu tranh nhằm lật đổ sự thống trị của Đảng Cộng sản Trung Quốc đều sẽ được coi là hợp pháp, bởi đó không phải là đấu tranh với một chính quyền hay một chính phủ hợp pháp, ông Diệp nói. Cuộc chiến giữa thế giới tự do với Đảng Cộng sản Trung Quốc đã đến giai đoạn một mất một còn. Luật sư Diệp Ninh bày tỏ hiện giờ nó đã bước vào giai đoạn vô cùng khốc liệt. Mỗi một sợi dây thần kinh đều đang căng thẳng, biến hóa mỗi ngày đều vô cùng kịch tính cũng rất mau lẹ. Các chủng các dạng biến hóa hệt như vách núi dựng đứng. Dùng trời đất đảo lộn để hình dung cũng không quá chút nào. Đảng Cộng sản Trung Quốc bị liệt vào tập đoàn tội phạm xuyên quốc gia có thể gây ra một tình huống tương tự như sự tan rã của Liên Xô năm 1991. Khi các đảng viên Đảng Cộng sản Liên Xô xé thẻ đảng viên của họ trên quảng trường đỏ ở Liên Xô, điều đó cũng sẽ kích hoạt nhiều người hơn nữa tự nguyện thoái xuất khỏi Đảng Cộng sản Trung Quốc. Lượng lớn đảng viên Đảng Cộng sản Trung Quốc đã đến trung tâm thoái đảng toàn cầu. Luật sư Diệp Ninh cho biết, hiện nay lượng lớn các đảng viên Đảng Cộng sản Trung Quốc đã đến trung tâm thoái đảng toàn cầu đề nghị thoái đảng và làm các thủ tục thoái xuất. Ông nói, chúng ta hãy chúc mừng họ, họ đã không còn là thành viên của tập đoàn tội phạm sau khi họ tuyên bố thoái xuất. Ông cho rằng mọi người cũng nên được nhắc nhở không được tiếp tục tiếp tay cho Đảng Cộng sản Trung Quốc làm điều ác sau khi đã tuyên bố thoái xuất đảng. Thứ hai là những người còn có đầu não và lương tri trong Đảng Cộng sản Trung Quốc nên nhận ra rằng không thoái xuất khỏi Đảng Cộng sản Trung Quốc không chỉ mang lại sự hủy diệt cho bản thân mà còn gây hại cho gia đình và người thân của họ. Tháng 7 năm nay, hơn 70 tổ chức phi chính phủ và hơn 500 nhà hoạt động nhân quyền đã viết thư cho Bộ Tư pháp Hoa Kỳ, yêu cầu Bộ trưởng Tư pháp William Barr tuyên bố Đảng Cộng sản Trung Quốc là một tổ chức tội phạm xuyên quốc gia. Điều này cho thấy đạo luật này đã có nền tảng dư luận rộng rãi ở Hoa Kỳ. Đảng Cộng sản Trung Quốc lựa chọn tối hậu nào? Kính thưa quý vị, ông Diệp Ninh nói rằng khi đối mặt với việc bị xếp vào tập đoàn tội phạm xuyên quốc gia, Đảng Cộng sản Trung Quốc chỉ có hai lựa chọn. Một là giải thể. Nhà cầm quyền hiện nay phải chủ động giải thể Đảng Cộng sản Trung Quốc, thành lập một đảng chính trị khác. Thể chế Đảng Cộng sản Trung Quốc coi như không còn tồn tại nữa. Nếu Đảng Cộng sản Trung Quốc giải thể, các đảng viên của nó sẽ không còn là đảng viên Đảng Cộng sản Trung Quốc nữa. Lựa chọn thứ hai là Đảng Cộng sản Trung Quốc gắng gượng hơi tàn chống chọi đến cùng, nhưng cuối cùng nó vẫn sẽ đi vào ngõ cụt và đối mặt với sự sụp đổ hoàn toàn. Còn quý vị nhận định ra sao về việc này ạ? Liệu Đảng Cộng sản Trung Quốc có đủ dũng cảm và sáng suốt mà lựa chọn giải thể bộ máy Đảng Cộng sản Trung Quốc không? Hay sẽ để ông trời quyết định vận mệnh ắt phải sụp đổ của nó? Hãy cho chúng tôi biết ý kiến của quý vị về vấn đề này ở phần bình luận bên dưới quý vị nhé. Xin kính chào quý vị, quay trở lại với chuyên đề ván cờ Mỹ-Trung của Epoch Times tiếng Việt. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng xem xét một vấn đề nhức nhối bấy lâu nay trên trường thế giới. Đó là việc Trung Quốc tìm cách thao túng Liên Hiệp Quốc bằng nhiều phương cách và thủ đoạn. Hôm nay, chúng ta sẽ bàn cụ thể những chiêu thức ấy là gì, và chính quyền Tổng thống Trump sẽ không để điều đó diễn ra dễ dàng như thế nào. Các nội dung chính mà chúng tôi sẽ đề cập tới như sau. Văn phòng Liên Hiệp Quốc tiếp tục cung cấp danh sách các nhà hoạt động nhân quyền cho Đảng Cộng sản Trung Quốc. Đảng Cộng sản Trung Quốc nghiễm nhiên chi phối 4 tổ chức quan trọng
của Liên Hiệp Quốc. Chiêu thức thứ nhất, dùng tiền để mua chuộc. Chiêu thức thứ hai, đe dọa gây áp lực. Vì sao Hoa Kỳ lại là nhà tài trợ chính của Liên Hợp Quốc? Nếu Tổng thống Trump tái đắc cử, Đảng Cộng sản Trung Quốc có đạt được mục đích? Sau đây, kính mời quý vị cùng chúng tôi phân tích các chi tiết. Văn phòng Liên Hiệp Quốc tiếp tục cung cấp danh sách các nhà hoạt động nhân quyền cho Đảng Cộng sản Trung Quốc. Kính thưa quý vị, cách đây không lâu, nhân viên Liên Hiệp Quốc Emma Greeley đã thông báo với giới truyền thông rằng Văn phòng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc ở Thụy Sĩ tiếp tục cung cấp cho Đảng Cộng sản Trung Quốc danh sách các nhà hoạt động nhân quyền, đã chỉ trích chế độ và thông tin của tổ chức này. Theo Fox News, Greeley đã thực sự đệ đơn cáo buộc Văn phòng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc vào năm 2013. Vụ việc tố cáo này đã gián tiếp phơi bày một trong những phương pháp mà Đảng Cộng sản Trung Quốc đã vận hành trong nhiều năm để làm suy yếu cơ chế nhân quyền của Liên Hiệp Quốc và phản ánh mức độ thâm nhập sâu rộng của nó và các vấn đề nhân quyền của Liên Hiệp Quốc. Đảng Cộng sản Trung Quốc nghiễm nhiên chi phối 4 tổ chức quan trọng của Liên Hiệp Quốc. Nhật báo Le Figaro số ra ngày 9 tháng 4 phân tích rằng từ đầu năm 2010, lợi dụng cơ hội Hoa Kỳ rút khỏi các hiệp định đa phương, Đảng Cộng sản Trung Quốc đã âm thầm vươn vòi bạch tuộc len lỏi vào trung tâm truyền thông của Liên Hiệp Quốc, Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc, v.v., thúc đẩy các con cờ trong các tổ chức xã hội quốc tế của Liên Hiệp Quốc. Chẳng hạn như thực tế cách làm và kết quả ở WHO lần này, Đảng Cộng sản Trung Quốc giống như bạch tuộc đang vươn vòi vào những vị trí trống trong các tổ chức, sau đó lặng lẽ đẩy người của mình vào các vị trí chiến lược. Hiện nay, Đảng Cộng sản Trung Quốc nghiễm nhiên chi phối 4 tổ chức quan trọng trong số 15 tổ chức nghề nghiệp của Liên Hiệp Quốc: Tổ chức Nông lương, Liên đoàn Viễn thông Quốc tế, Tổ chức Phát triển Công nghiệp Liên Hiệp Quốc và Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế. TEDx của Tổ chức Y tế Thế giới và WTO là những ví dụ điển hình. Lần này, sự hợp tác giữa WHO và Đảng Cộng sản Trung Quốc là hoàn hảo, đã gây ra dịch bệnh lớn ngày nay. Quý vị biết đấy, một trong những mục đích của Liên Hiệp Quốc là cải thiện nhân quyền và thúc đẩy tự do trên toàn thế giới. Tuy nhiên, Đảng Cộng sản Trung Quốc lại có được chiếc ghế quan trọng trong tổ chức này. Điều đáng nói là Đảng Cộng sản Trung Quốc lại nổi cộm về các vấn đề đàn áp tôn giáo tín ngưỡng, đàn áp người bất đồng chính kiến, nạn mổ cướp nội tạng học viên Pháp Luân Công, các trại lao động cưỡng bức, các trại tập trung của người Hồi giáo Duy Ngô Nhĩ ở Tân Cương, và gần đây, Đảng Cộng sản Trung Quốc khiến Đài Loan mất tư cách đại diện trong WHO. Ông Hugh Neher, giám đốc điều hành của UN Watch, nhận xét cho phép Trung Quốc, một chế độ áp bức và vô nhân đạo, được lựa chọn các nhà điều tra trên thế giới về quyền tự do ngôn luận, giam giữ tùy tiện và mất tích, giống như đưa một người mắc chứng cuồng phóng hỏa vào làm chỉ huy chữa cháy vậy. Làm cách nào mà Đảng Cộng sản Trung Quốc thao túng được Liên Hợp Quốc? Mục đích ra sao? Mời quý vị tiếp tục theo dõi. Chiêu thức thứ nhất, dùng tiền để hối lộ mua chuộc. Trong một báo cáo điều tra của Yahoo về việc Đảng Cộng sản Trung Quốc thâm nhập Liên Hiệp Quốc, một cơ quan tình báo Hoa Kỳ thông báo rằng Đảng Cộng sản Trung Quốc từ lâu đã triển khai các công ty tư nhân, tỷ phú, gián điệp và thậm chí sử dụng các tổ chức từ thiện để hối lộ các quan chức Liên Hiệp Quốc vì mục đích chính trị. Quý vị còn nhớ về vụ việc hối lộ của một tỷ phú Trung Quốc vào năm 2018 chứ ạ? Lap Shen đã hối lộ Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc và một số đại sứ khác số tiền 1,7 triệu đô la để có được sự ủng hộ của họ trong một trung tâm được đề xuất của Liên Hiệp Quốc ở Macau. Với đóng góp 12% ngân sách cho Liên Hiệp Quốc so với 8,5% của Nhật, nhiều thứ hai thế giới sau Mỹ, Bắc Kinh đang dùng ảnh hưởng tăng dần để thực hiện các mưu đồ chính trị dưới danh nghĩa những mục tiêu phát triển bền vững.
Từ năm 2007 đến nay, vị trí Phó Tổng Thư ký Cơ quan các vấn đề xã hội và kinh tế Liên Hiệp Quốc luôn thuộc về người Trung Quốc, giúp Bắc Kinh lèo lái được các chương trình phát triển dưới lá cờ UN, nhưng thực chất phục vụ lợi ích quốc gia họ. Chẳng hạn, chương trình sáng kiến vành đai con đường. Với sự thao túng của Bắc Kinh, các vấn đề nhân quyền thế giới không còn là nghị sự quan trọng. Trung Quốc đã gây sức ép để hạn chế sự tham dự các tổ chức nhân quyền tại những sự kiện lớn của UN. Token Age, Chủ tịch Đại hội Di ngô nhĩ Thế giới, đã bị cản trở dự diễn đàn thường trực UN về các vấn đề cộng đồng người bản địa. Thưa quý vị, thậm chí theo Foreign Policy, 26 tháng 3 năm 2018, Tổng thư ký UN Anthony Guterres đã lẳng lặng xóa sổ một văn phòng đặc trách nhân quyền. Hành động này xảy ra ngay sau khi Trung Quốc thực hiện chiến dịch vận động Ủy ban Ngân sách UN. Hãy ngừng cung cấp tài chính cho một văn phòng thành lập năm 2014. Tháng 3 năm 2018, Bắc Kinh cùng Moscow cũng chặn việc đưa cao Ủy nhân quyền Liên Hiệp Quốc Zedrad al-Hussein phúc trình trước Hội đồng Bảo an về tình trạng vi phạm nhân quyền tại Syria. Chúng ta nhớ lại một chút, trong thời gian Mạnh Hoàng Vĩ ngồi ghế chủ tịch Tổ chức Cảnh sát Quốc tế Interpol 2016-2018, Bắc Kinh đã tranh thủ lợi dụng bằng cách sử dụng hệ thống cảnh báo đỏ của Interpol để truy lùng những kẻ thù chính trị của Trung Quốc trốn ở nước ngoài. Thưa quý vị, chưa dừng lại ở đó, Đảng Cộng sản Trung Quốc còn dùng miếng mồi lợi ích để thành lập Liên minh Thế giới thứ ba. Từ năm 1999 đến năm 2002, Trung Cộng đã thao túng các đồng minh thế giới thứ ba và các quốc gia khác để bịa đặt và truyền bá nhằm che đậy các vấn đề nhân quyền của họ, đồng thời ngăn chặn các tuyên bố của Hoa Kỳ, các nước dân chủ và tự do phương Tây khác về sự suy thoái nhân quyền ở Trung Quốc tại Ủy ban Nhân quyền Liên Hiệp Quốc. Trong nhiều năm, Hội nghị Nhân quyền của Liên Hiệp Quốc đã không thông qua bất kỳ động thái nào chỉ trích tình hình nhân quyền của Trung Quốc. Sau năm 2002, thậm chí không có quốc gia nào khởi xướng một dự luật như vậy. Hãy cùng Hòa Giang đến với một ví dụ. Trong cuộc rà soát định kỳ phổ quát về nhân quyền ở Trung Quốc năm 2013, Cuba nhận xét rằng nước này đánh giá cao các biện pháp chống lại các hoạt động tội phạm ám chỉ việc Trung Quốc đàn áp những người bất đồng chính kiến và khuyến khích Trung Quốc tiếp tục bảo vệ chủ quyền của mình. Bắc Kinh còn cổ suý rằng xin chúc mừng những thành tựu của Cuba trong lĩnh vực nhân quyền. Trung Quốc kêu gọi các nước liên quan dỡ bỏ lệnh cấm vận của Hoa Kỳ với Cuba. Ngoài ra, Đảng Cộng sản Trung Quốc sử dụng các cơ quan chính phủ để đóng giả là các tổ chức phi chính phủ trong các hội nghị nhân quyền như tổ chức phi chính phủ do chính phủ tổ chức hay giao lưu quốc tế Trung Quốc để tuyên bố rằng tất cả người dân ở Tân Cương đều được hưởng quyền bình đẳng và có đầy đủ quyền phát triển. Các tổ chức này còn ca ngợi Đảng Cộng sản Trung Quốc đã thúc đẩy sự phát triển của trung tâm giao lưu văn hóa địa phương. Người Tây Tạng có tự do và chính quyền trung ương và chính quyền khu tự trị Tây Tạng đã làm việc cùng nhau để bảo vệ văn hóa Tây Tạng. Kính thưa quý vị, việc Đảng Cộng sản Trung Quốc dùng tiền mua chuộc thao túng Liên Hiệp Quốc sẽ khiến tổ chức này trở thành tổ chức mang tính biểu tượng chứ không có tác dụng thực chất. Ông Dương Kiến Lợi, cố vấn của UN Watch, cơ quan giám sát phi chính phủ chuyên theo dõi hoạt động của Liên Hiệp Quốc và là nhà hoạt động nhân quyền, khi phát biểu tại Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc năm 2018 đã bị cắt ngang nhiều lần bởi đại diện Trung Quốc. Ông nói, lần này Trung Quốc trở thành thành viên của nhóm tư vấn, một lần nữa cho thấy Liên Hiệp Quốc đã không thể thực hiện được vai trò của mình nữa. Hội đồng Nhân quyền về cơ bản chỉ là một thứ đồ trưng bày. Nói trưng bày vẫn là còn nói nhẹ, trên thực tế nó đã trở thành hội đồng bảo vệ những kẻ vi phạm nhân quyền. Kính thưa quý vị,
Chúng tôi xin tạm dừng phần 1 tại đây để biết chiêu thức khống chế Liên Hiệp Quốc tiếp theo của Đảng Cộng sản Trung Quốc và liệu Đảng Cộng sản Trung Quốc có thể vượt qua chính quyền Trump để thực hiện được toàn bộ ý đồ thao khống Liên Hiệp Quốc của mình hay không. Mục đích thực sự của việc này là gì? Kính mời quý vị đón xem tiếp phần 2, chiêu thức thứ hai, đe dọa áp lực. Một lần nữa, xin cảm ơn quý vị đã theo dõi và ủng hộ chuyên đề ván cờ Mỹ Trung của Epoch Times tiếng Việt.